Anh em vẫn nghĩ video đường Hàn này là của bên Trung Quốc và bên Việt Nam mình không có. Nhưng mà anh em đã lầm rồi ạ. Anh em hãy cùng thẩm máy hàn laser 1500W của nhà Wellhome với đường hàn mỏng như thế này mà vẫn hàn được anh em nhé. Đây là hai tấm phế từ của biến áp. Nếu mà anh em nào đã cuốn biến áp thì sẽ biết tấm phế từ này nó mỏng bao nhiêu ly. Nó chỉ rơi vào 0,6 ly thôi anh em nhé. Mà hàn rất là dễ dàng luôn ạ. Mối hàn rất là đẹp và ngấu đều, không bị thủng. Với một người tay nghề thợ không giỏi cũng có thể hàn được những mối hàn như thế này anh em nhé. Anh em cảm giác thế nào? Mối hàn cực kỳ là đẹp và sáng bóng ạ. Hoàn toàn không phải video bên Trung Quốc anh em nhé. Anh em nào mà quan tâm thì có thể để lại số điện thoại bên em Hùng sẽ tư vấn cho anh em ạ. Hoặc là anh em có thể trực tiếp đến tận nơi và thử con máy hàn laser của bên em nhé. Chào tất cả anh em.